Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mở hộp cho anh em một cái con xe. Ở đâu? Con này là con Dron. Cũng không phải nữa, nói chung là vừa xe vừa Dron. Và trước khi mở hộp thì chúng ta sẽ đến phần intro nào. Rồi, cái con này thì được mình lấy bên Banggood á, nó với giá khoảng 17 đô, tiền Việt thì khoảng 450 ngàn. Chắc mình sẽ đi tìm thêm một cái mã giảm giá cho anh em có cái giá tốt hơn. Nếu bạn muốn mua thì có thể truy cập vào link kết ở trong phần mô tả video. Con này là của hãng Aijin, có mã là E021. Con này là 2 trong 1 nha, 2 control mode này có nghĩa là nó tích hợp hai cái chế độ trong một cái điều khiển, vừa là xe và vừa có thể bay được luôn. Rồi, không nói nhiều đâu, bây giờ mình sẽ mở hộp cho anh em xem con này như nào nha. Con này thì chỉ mới ra cách đây mấy tháng thôi. Bản của mình là mua bản 3 pin nha các bạn. Ở đây chúng ta sẽ có 2 pin, còn một pin được gắn sẵn trong con đó. Đây, pin của Aijin nó có gắn tem logo này. Chúng ta sẽ có thêm được cánh xì cua. Đây. Chúng ta sẽ có thêm được 4 cánh xì cua này. Sách hướng dẫn. Nói chung là dài như thế này thôi nhưng mà nó sẽ gồm rất nhiều thứ tiếng, nhưng rất tiếc vẫn chưa có tiếng Việt. Chúng ta sẽ có một cái bộ sạc, không thấy thông số gì hết. Rồi, đây món đồ chơi chúng ta đây, nhỏ gọn thôi. Mình thích cái kiểu này ghê các bạn, không cần xác nhận sử dụng này. Đây, như thế này thì mình cũng dễ giới thiệu với anh em luôn. Ở đây thì các bạn có thể chúng ta có hai cái controller ở chỗ này. Cái này là nâng độ cao, hạ độ cao, xoay phải, xoay trái, tiến lùi, tạt phải, tạt trái, cái này nhiều bạn biết rồi. Nút này là tốc độ, file mode, lift roll. Cái này là 3 chế độ lộn vòng ấy. Đấy. Đó, nói chung là anh em mua về có cái miếng này thì nó ok, biết hết các chế độ. Đấy. Còn đây đó các bạn, con 2 trong 1. Shop này cũng cứng ấy. Pin thì nó bỏ ở phía dưới này. Còn cực kỳ. Hay, nó giấu cái đạn này nè các bạn. Nó sẽ không cái này chớp nháy. Aijin lúc nào cũng chu đáo, luôn luôn cho anh em thêm một cái dít. Nó xài tới 3 pin lần các bạn, căng nhờ.